Hi, Ngọc Hân xin chào tất cả gia đình. Hôm nay Ngọc Hân đi quay MV cho ca sĩ Quy Vũ. Một cái nơi rất là đẹp, có hàng cao rồi có lúa nữa. Hôm nay Ngọc Hân sẽ hát cho đại gia đình mình nghe một câu giọng cổ. Đại gia đình mình đón xem là bài tân cổ gì nha. Cuồng sao trong lòng nhớ bầy tháng thơ, tiếng sáo bi thương nức nở giữa đêm. Sầu đôi tương loan em cùng đón trường, sao xa bầy không thương không hòa điệu, em xa người đàn lá phím chung dây. Tâm sự này em biết có với ai đây, men rượu nồng say chẳng làm với thương nhớ. Con sao buồn nên sao khóc nỉ non, còn trời cũng buồn sao trời mưa không dứt. Lần đầu tiên Ngọc Hân hát ca cỡ cho toàn thể quý vị nghe. Thì đình mình thấy nghe giọng nghèo Hân hát giọng cỡ có được không nè. Hôm nay cũng là thứ năm rồi. Thứ bảy thì Ngọc Hân sẽ hát giao lưu tại Biên Hòa. Và chủ nhật là Ngọc Hân hát tại Thủ Đức Vincom. Cả nhà mình ai gần thì đã ủng hộ cho Hân nha. Đêm nhạc ở Vincom thì Ngọc Hân và nam ca sĩ Ân Kim Vĩ sẽ giao lưu với toàn thể quý vị. Quý vị nào có yêu cầu bài hát thì nhớ nhắn tin comment trên Facebook của Hân nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Nhớ đêm xuồng bơi dưới trời mưa gió, lao đao xuồng trao dưới ngọn sóng xô. Cuộc đời theo sóng đợi ngàn.